Chào các bạn, cảm ơn mọi người đã đến kênh Slow Vietnamese. Mình là Thúy và hôm nay là ngày đầu tiên của Tết. Tết là năm mới ở Việt Nam. Ở Việt Nam thì mọi người ăn Tết nhiều hơn đó. Thì bình thường mình không có nhiều thời gian rảnh. Dạo này cũng không làm nhiều video nữa. Nhưng mà dù sao mình cũng chỉ muốn nói cảm ơn mọi người đã ủng hộ mình trong thời gian qua. Và năm mới thì mình cũng chúc mọi người có sức khỏe này, vui vẻ này và gì nữa, hạnh phúc và vạn sự như ý. Vạn sự như ý nghĩa là tất cả mọi điều mọi người mong muốn đều có thể trở thành sự thật. Đó, như ý có nghĩa là như suy nghĩ, như mong muốn của mình mà. Rồi, tập podcast hôm nay mình sẽ nói về các hoạt động trong ngày của mình nhé. Qua đây mọi người có thể hiểu là vì sao bình thường mình ít quay video hay là ít làm podcast. Rồi, mình bắt đầu nhé. Đầu tiên là buổi sáng. Buổi sáng thì mình ngủ dậy, có lúc mình ngủ dậy lúc 4 giờ sáng. Ngày trước thì mình thường ngủ dậy lúc 4 giờ sáng và tập thể dục. Đó, đến 6 giờ sáng. Nhưng mà gần đây thì mình có nhiều việc ở nhà đó. Nhiều việc phải làm ở nhà. Nhiều việc nhà. Thế nên mình thường đi ngủ muộn. Nên mình không dậy sớm lúc 4 giờ sáng được. Mà mình thường dậy lúc 5 giờ hoặc là 5 rưỡi sáng. Ngủ dậy rồi thì đánh răng này. Đánh răng nhá. Rửa mặt. Sau đó việc đầu tiên là mình phải làm, mình nghĩ đối với tất cả những người mà nuôi mèo đó thì chắc chắn việc đầu tiên là cho chó mèo ăn. Mình thì lo cái phần cho mèo, còn chồng mình thì lo cho chó. Vì thế nên việc đầu tiên mình làm buổi sáng là cho mèo ăn. Mình thường cho mèo ăn lúc 6 giờ sáng đến 6 rưỡi sáng. Cho mèo ăn mất khoảng 30 phút. Bởi vì đồ ăn mà mình cho mèo đó thì nó là kiểu đồ đông khô giống như là đồ người ta sấy ở cái nhiệt độ rất là lạnh như là âm 39 độ hay là âm 35, âm 40 độ C đó. Không phải là pate hay không phải hạt, mình không cho mèo ăn hạt. Vì thế nên mỗi lần cho mèo ăn thì mất khoảng 30 phút. Bởi vì mình phải cho một mèo ăn này. Cái bạn mèo đó của mình thì cũng hơi già. Vì thế nên bạn ý ăn ít lắm. Nên mình phải xem, mình phải cho mèo ăn rồi mình xem là bạn mèo này hôm nay ăn được bao nhiêu. Đó, thì bạn mèo đó ăn xong rồi. Đó thì mình mới cho mèo khác ăn. Vì nếu mình cho tất cả mèo ăn cùng một lúc thì tất cả các con mèo nó sẽ tranh nhau giống như là nó muốn, con này muốn ăn đồ ăn của con khác và con khác cũng muốn ăn đồ ăn của con khác nữa. Thế nên bình thường mình bây giờ thì mình có 6 con mèo mà, nên mỗi lần cho mèo ăn thì mất khoảng 30 phút. Đó. Rồi, cho mèo ăn thì bình thường buổi sáng là mình bắt đầu làm việc. Mình bắt đầu có lớp đầu tiên lúc 7 giờ sáng đó. Có ngày thì mình có lớp lúc 6 rưỡi sáng. Nhưng mà bình thường thì là 7 giờ sáng. Thì lúc nào mà cho mèo ăn xong thì mình có khoảng 15 phút hoặc 20 phút. Trước khi bắt đầu lớp đầu tiên thì mình gọi là gì? Xem qua tin nhắn một chút. Xem qua tin nhắn, ví dụ như là mẹ mình nhắn tin là xem mẹ mình thế nào, rồi mẹ mình có nói gì không, hay là ví dụ hôm đó có phải là ngày đặc biệt gì không. Thì mình sẽ nhắn tin cho mẹ mình. Đó, hoặc là xem ai đó trong gia đình, bạn bè nhắn tin cho mình. Đó, rồi đến 7 giờ thì bắt đầu lớp đầu tiên.
Buổi sáng bình thường ở Việt Nam, buổi sáng mọi người thường nói là từ 2 giờ sáng hoặc là 3 giờ sáng đến 10 giờ sáng. Đó, còn 11 giờ, 12 giờ thì mình nói là 11, 12 giờ trưa rồi. Buổi sáng thì mình thường làm việc, mình mở cái thời gian của mình từ lúc 7 giờ sáng đến 12 giờ trưa. Thì có buổi sáng, đôi khi có buổi sáng là mình có 5 lớp. Nhưng mà đây là cái ngày mà mình quên, mình không đóng lịch. Chứ bình thường ấy, buổi sáng là mình chỉ muốn có khoảng 3 lớp hoặc 4 lớp thôi. Đó thì mà mỗi lớp của mình là khoảng 30 phút hoặc là 60 phút. Đôi khi thì mình có thời gian nghỉ giữa các lớp thì mình có thể là đi uống trà này. Không phải là đi uống trà mà là đi pha trà này. Đi pha trà xong rồi ngồi uống trà hoặc là ăn hạt, ăn cái gì nhanh nhanh đó. Nếu như có ngày thì mình có lẽ có khoảng 2 tiếng giữa 2 lớp buổi sáng ấy thì mình có thể làm đồ ăn sáng. Nhưng bình thường thì mình không làm đồ ăn sáng. Mình ăn linh tinh thôi. Ăn linh tinh là ăn những cái ít, ăn những cái mà nó không làm mình no được. Ví dụ như là ăn bánh kẹo thì cũng là ăn linh tinh này, ăn bim bim cũng là ăn linh tinh. Đó. Rồi đến buổi trưa thì 12 giờ là mình làm việc xong. Đó, có ngày thì có lớp đến 12 giờ trưa là làm việc xong. Làm việc xong thì buổi trưa có một việc mà mình không thể không làm. Đó là ngủ trưa. Bởi vì bình thường buổi đêm mình chỉ ngủ khoảng 6 tiếng thôi. Thế nên là buổi trưa là bắt buộc mình phải ngủ một chút. Dù bình thường mình chỉ ngủ khoảng 20 phút hoặc là 30 phút thôi. Nhưng mà sau khi mình ngủ trưa ấy thì mình sẽ cảm thấy rất là khỏe. Đó, còn nếu mà mình không ngủ trưa ấy, rồi đến buổi chiều mình bắt đầu làm việc lúc 1:30 hoặc là 2 giờ chiều. Đó, nếu mình không ngủ trưa thì chắc chắn cái lớp lúc 2 giờ chiều là mình sẽ buồn ngủ lắm. Đó, vì thế nên mình luôn phải ngủ trưa. Rồi tất nhiên buổi trưa là mình phải nấu ăn này. Mình với chồng mình thì nấu ăn riêng. Tại vì mình thì thích ăn theo kiểu ăn món Việt đó. Thì mình nấu theo cái kiểu đồ ăn Việt Nam. Còn chồng mình thì thích ăn kiểu ăn cho nó có đủ protein, có đủ đạm. Mà mấy cái đồ ăn Việt Nam thì thường là nó có dầu này, nó có đường này. Nên chồng mình không thích. Nên chồng mình hay làm đồ ăn kiểu Mexico, ăn mấy cái đồ đỗ như là đậu gà hay là đậu đen hay là gì đó. Rồi đậu phụ rồi các thứ. Đó thì thường là mình nấu ăn riêng, chồng mình nấu ăn riêng. Nhưng mà luôn là hai người có 30 phút ngồi ăn trưa cùng nhau. Thì vợ chồng mình ngồi ăn trưa rồi vừa ăn vừa xem tivi. Không phải là xem tivi mà xem cái gì đấy, xem Netflix hay là xem YouTube. Gần đây thì mình có đăng ký Netflix nhưng mà chắc là đăng ký 1-2 tháng thôi, xong rồi cũng hủy. Tại vì cũng nhiều thứ quá, xem mất nhiều thời gian lắm. Rồi, ăn trưa xong ấy thì mình cũng muốn dành thời gian cho mèo uống thuốc. Nó cũng không phải là thuốc đâu. Nó kiểu mình hay nói là thuốc bổ đó. Thuốc bổ thì như là mấy loại vitamin này, hay là men tiêu hóa này. Đó, mấy loại thuốc bổ hô hấp này. Vì mấy mèo nhà mình ấy là mình nhặt ngoài đường khi nó còn bé xíu. Thì nó không có sữa mẹ, nó quá nhỏ, nên khi mà nó lớn lên ấy thì nó cũng không khỏe được. Cơ thể nó cũng không phát triển khỏe được như những con mèo con mà nó có sữa mẹ đến khi 2 tháng tuổi đó. Mình có mấy con mèo mình nhặt khi mà nó 1 tháng tuổi thôi. Đó, cỡ như thế. Đó. Đấy thì mình cũng mất khoảng 30 phút hoặc 1 tiếng để cho mèo uống thuốc mọi ngày. Buổi chiều ấy, ở Việt Nam thì bình thường mình hay nói là 2 giờ chiều đến 6 giờ chiều. Không, có lẽ 2 giờ chiều đến 5 giờ chiều. Đó thì là
khoảng buổi chiều. Đó. Còn tối thì bắt đầu từ 6 giờ tối đến 10 giờ tối. Rồi buổi chiều thì bình thường mình cũng chỉ làm việc, ví dụ như là mình có lớp thì mình dạy tiếng Việt thôi. Có ngày ý, thì có buổi chiều, có nhiều ngày là buổi chiều không có lớp thì mình thường làm những cái việc ở trong nhà, ví dụ như là mình phải mua mấy cái đồ online này, bởi vì mình ở Hội An đó, thì thứ nhất là cái đồ ở Hội An là nó đắt hơn bình thường. Hội An nó là một thành phố nhỏ, vì thế nên có rất nhiều đồ là người ta phải gửi đến Đà Nẵng, xong từ Đà Nẵng họ gửi về Hội An thì cái tiền ship nó cao hơn. Đó, thế nên là đồ ở Hội An thì thường là nó đắt hơn. Nhưng mà thật ra mà nói thì mình cũng không muốn dành nhiều thời gian đi ra ngoài, đi đến mấy cửa hàng rồi đi vào đấy rồi xem nhiều thứ rồi mất nhiều thời gian. Vì thế nên mình thường mua đồ online đó. Đó thì nếu mà không có lớp thì mình thường xem là ví dụ như ngày hôm nay mình phải đặt mua cái gì ở trên internet, ở trên mạng. Đó, mua online này. Hoặc là ví dụ như là nhiều lúc thì đặc biệt là mấy cái ngày sale ấy, mấy cái ngày sale là mấy cái ngày giảm giá thì mình không thích mấy cái kiểu đấy đâu, nhưng mà tại vì mấy ngày đấy thì nó sale này, thế nên là nhiều lúc là mình cứ phải xem là nhà mình có đồ gì sắp hết thì mình phải chọn rồi mình mua vào những cái ngày đấy, xong rồi mình phải xem là mình có thể dùng cái mã giảm giá thế nào, rồi nó tiết kiệm được bao nhiêu. Nói chung là những cái ngày sale là mình cảm thấy hơi mệt một chút. Nhiều khi ấy, nhìn đi nhìn lại thì mất cả 2 tiếng để ngồi mua đồ, thế nên mình thấy nó rất là phí. Mà đôi khi ấy, thì mình cũng dành chút thời gian mua đồ cho bố mẹ mình nữa. Thật ra nó cũng không phải là một chút đâu, nó cũng mất nhiều thời gian đấy. Bố mẹ mình bây giờ thì đang ở một thành phố nhỏ gần Đà Lạt. Chỉ có mỗi bố mẹ mình thôi. Nên nhiều khi ấy, là mình cũng phải hỏi xem là bố mẹ mình có thiếu cái gì không, có cần mua cái gì không. Đấy, thì mình cũng đặt mua cho bố mẹ mình nữa. Đấy, những cái đồ mà cho người ăn chay đó. Tại vì bố mẹ mình cũng ăn chay mà. Thế nên là mình cũng mua những cái đồ mà nó hơi khó mua ở những cái thành phố nhỏ ở Việt Nam, như là rong biển này. Vì mình phải ăn rong biển thì mới có đủ omega 3, đúng không? Đó. Rồi hay là mấy cái đồ, ví dụ như là mấy cái loại mà đồ ăn chay mà kiểu nó chất lượng của nó tốt một chút ấy, như là gia vị đồ chay này, là nước tương này, hay là nước mắm này. Thì đấy, mấy cái loại mà đồ mà nó ngon ngon ấy, mà nó tốt ấy, thì bình thường ở những cái thành phố nhỏ không có, thì mình cũng phải mua online rồi gửi về cho bố mẹ mình. Đó. Trong khi đó, nhiều lúc thì mình nghĩ là buổi chiều nay mình không có lớp này, có lẽ là mình sẽ làm podcast hay mình muốn làm video. Nhưng mà rồi cũng có một cái chuyện gì đấy xảy ra. Ví dụ như là cái mic nó bị làm sao đấy, hay là cái máy ảnh mình quên sạc, hoặc là có ai đó cần cái gì đấy. Xong rồi cuối cùng là cũng không có đủ thời gian để mà làm podcast hay là làm video. Thật ra mà nói, không có một ngày nào mình không nghĩ đến chuyện làm video hoặc là làm podcast. Nhưng mà chỉ vì cái này thì nghe nó giống như kiểu biện minh ấy. Nhưng mà mình nói thật mà, là không có một ngày nào mà mình không nghĩ là hôm nay mình sẽ có thời gian lúc này, mình muốn làm video, mình muốn làm podcast này. Nhưng mà bởi vì nó luôn luôn có rất nhiều việc xảy ra, vì thế nên đến ngày hôm nay mình nghỉ vì mình có 3 ngày nghỉ vì Tết mà. Đó, vì thế mà hôm nay chồng mình cũng làm việc nữa, nên mình tranh thủ thời gian để làm cái podcast này. Đó, rồi, thế là sang buổi chiều nhá. Buổi chiều là mình làm việc đến 5 giờ. Đó, đến 5 giờ thì mình bắt đầu, 5 giờ chiều thì mình bắt đầu nấu ăn. Mình làm cơm tối.
Đó, thì mình làm cơm tối có lẽ khoảng 20 phút hoặc 30 phút. Đó, sau đó thì mình ăn tối. Rồi nếu mà ngày nào mà có lớp lúc 6 giờ ấy thì mình buổi tối là mình bắt đầu làm việc từ 6 giờ đến 8 giờ tối. Buổi tối là mình chỉ mở có 2 tiếng thôi. Đó, vì thật ra mà nói buổi sáng mình dậy sớm ấy, buổi trưa mình chỉ ngủ 30 phút. Nên thường là lúc sau 8 giờ tối là cái đầu của mình nó không thể suy nghĩ được một cái gì nữa. Nhiều lúc có nhiều lúc mà học sinh của mình người ta có việc đó, nên mình phải dậy lúc 8 giờ tối ấy, thì mình cảm thấy là cái đầu của mình nó cứ giống như kiểu là mình nói theo phản xạ ấy, chứ không thật là giống như kiểu mình suy nghĩ kỹ trước khi mình nói cái gì đâu. Vì thế nên là mình đóng luôn cái lớp lúc 8 giờ tối hoặc 9 giờ tối. Đó, thì đến 8 giờ tối là mình làm xong nhá. Buổi tối thì cái lúc mà 8 giờ mình làm việc xong ấy, mình xong cái lớp cuối cùng ấy, thì mình thường ví dụ như là hoàn thiện mấy cái file rồi gửi cho học sinh này. Đó, xong rồi dọn dẹp nhà này. Dọn dẹp chỉ đơn giản như kiểu rửa bát này, rồi cho mèo ăn đó, hay là cho mèo uống thuốc. Đó, thì mấy cái việc như thế thôi. Nhưng mà có lẽ từ ngày mà mình cố gắng nói chuyện theo kiểu chậm chậm ấy, nên cái tính của mình nó cũng chậm hơn nhiều. Buổi tối hay là ban ngày mình làm cái gì cũng vậy, làm rất là chậm luôn ấy. Nên đôi khi nhiều lúc mình cố gắng, mình nói là mình phải làm xong trước 9 giờ. Rồi đến lúc 9 giờ thì mình có thể ngồi chơi với chồng mình, uống trà rồi xem phim. Đó, thì hay là xem cái gì đấy. Nhưng mà cái tính của mình bây giờ nó chậm quá, nên nhiều lúc phải gần 10 giờ mới xong rồi. Mà 10 giờ xong thì cũng chuẩn bị đi ngủ rồi, không có xem cái gì nữa, hoặc là không có uống trà, không có làm gì nữa. Đó, thì đến bình thường ấy mình xong tất cả các việc là 10 giờ tối. Có những ngày nào mà kiểu nhiều việc quá, ví dụ như là chó mèo bị ốm mà mình phải làm gì cho nó, hay là mình phải đọc thêm về mấy cái loại thuốc hay là thực phẩm chức năng gì cho chó mèo rồi các thứ ấy, thì nó sẽ có lẽ khoảng 10 rưỡi hoặc là 11 giờ thì mình mới xong. Nhưng mà bình thường thì là gần đây là mình thường đi ngủ lúc 10 rưỡi. Đấy. Tất nhiên là trước khi đi ngủ đúng không, là mình cũng phải đánh răng buổi tối. Đó, rồi mình mới đi ngủ. Xong còn gì nữa không nhỉ? Đánh răng này, đi tắm. Bình thường là mình đi tắm ban ngày, chứ mình ít khi tắm tối lắm. Vì ở Việt Nam mẹ mình vẫn hay nói là tắm tối thì dễ bị ốm, nên mình ít khi mình tắm buổi tối lắm. Mình thường tắm ban ngày. Đó, rồi thì hôm nào mà có thời gian thì ngồi uống trà, xem phim. Không có thời gian thì đấy, lại mua bán cái gì đấy, mua cái gì đấy online, hoặc là đọc thêm về cái vấn đề sức khỏe gì đấy của chó mèo này. Rồi gì nữa? Rồi đánh răng, rồi đi ngủ. Rồi, vậy thôi. Thế thì buổi đêm là bắt đầu từ lúc 11 giờ đêm đến 2 giờ đêm là mọi người nói là đó là buổi đêm. Buổi đêm thì chỉ có đi ngủ thôi, chứ không có làm gì nữa. Đôi khi thì hàng xóm họ mà karaoke đến 10 giờ đêm hoặc 11 giờ đêm ấy, thì cũng không đi ngủ sớm được, mà phải xem cái gì đấy, hoặc là đọc sách. Nghe sách nói. Gần đây thì mình cũng nghe cái bộ sách nói Harry Potter đó. Thì bình thường là cứ nghe được khoảng 5-10 phút là lăn quay ra ngủ luôn rồi. Đó, thì cũng dễ ngủ. Đó, vậy thôi. Tóm lại thì đó là tất cả những cái hoạt động bình thường của một ngày bình thường. Đó, còn có những ngày mà nó không bình thường, ví dụ như là có những ngày mình bị ốm, hay là ngày nghỉ, hay là chó mèo ốm, hay là có việc gì đó, thì tất nhiên là nó khác. Đó, vậy thôi.
Phần tiếp theo sau thì mình sẽ nói lại cái podcast này với một cái giọng chậm hơn để cho các bạn mà mới học có thể theo kịp. Nếu mà bạn muốn thì cũng có thể nghe thêm cái phần sau là phần mà mình đọc lại. Bây giờ thì mình sẽ viết lại cái nội dung rồi mình sẽ đọc chậm hơn để cho những người mà mới học tiếng Việt là họ có thể họ nghe được cái phát âm cho cái tai của họ nó quen với cái phát âm tiếng Việt. Đó. Thì tất nhiên là mình đọc lại nên nghe nó hơi robot một tí. Rồi, vậy thôi. Cảm ơn mọi người đã nghe cái podcast này. Và mình hy vọng là sau này mình có thể làm podcast thường xuyên hơn, vì mình nghĩ là làm video với mình thì bây giờ nó hơi khó rồi. Vì làm một video thường mất khoảng 20 tiếng đấy, 20 tiếng. Mình nghĩ là nếu mà mình muốn có cái nội dung thường xuyên hơn cho cái kênh Slow Vietnamese đó thì mình nên làm podcast, thì nó có thể thường xuyên hơn là lâu lâu mình làm một cái video thì nó cũng không có hay lắm. Đó, vậy thôi. Cảm ơn mọi người đã luôn luôn ủng hộ mình và tạm biệt. Bye bye. Chào các bạn. Bây giờ mình sẽ nói tóm tắt về các hoạt động trong một ngày của mình nhé. Đầu tiên, buổi sáng. Buổi sáng thì mình thường ngủ dậy lúc 5 giờ hoặc 5 giờ rưỡi. Sau đó mình đánh răng, rửa mặt và cho mèo ăn. Vì mình có nhiều mèo nên mình thường dành khoảng 30 phút hoặc 40 phút để cho mèo ăn. Sau đó thì mình thường bắt đầu làm việc từ lúc 7 giờ sáng. 7 giờ sáng là mình sẽ có một lớp đầu tiên. Có ngày mình có thời gian nghỉ giữa các lớp thì mình có thể pha trà hoặc là ăn linh tinh, ăn cái gì đó nhanh. Mình làm việc đến buổi trưa. Buổi trưa thường bắt đầu từ 11 giờ trưa đến 2 giờ chiều thì người Việt thường gọi là buổi trưa. Mình thường làm việc từ 7 giờ sáng đến 12 giờ trưa. Sau 12 giờ trưa thì mình thường đi ngủ trưa. Mình cần ngủ trưa 20 phút hoặc 30 phút để buổi chiều khi mình làm việc thì mình không thấy buồn ngủ. Buồn ngủ giống như là muốn đi ngủ đó. Ngủ trưa rồi thì mình sẽ nấu ăn. Mình nấu ăn cho mình. Chồng mình nấu ăn cho chồng mình. Vì món mình nấu thì chồng mình không thích. Và món chồng mình nấu thì mình cũng không thích. Vì thế nên hai vợ chồng mình nấu ăn riêng. Và nấu ăn rồi thì vợ chồng mình cùng ngồi ăn trưa và xem phim. Vừa ăn trưa vừa xem phim. Mình ăn trưa khoảng 30 phút thôi. Ăn trưa xong thì nếu mình có thời gian thì mình sẽ cho mèo uống thuốc. Thuốc như là thuốc bổ và vitamin. Đó, mình cho mèo uống thuốc cũng mất khoảng 30 phút.
Buổi chiều thì mình bắt đầu làm việc lúc 1 giờ 30. 1:30 chiều nếu mình có lớp thì mình sẽ dạy tiếng Việt. Nếu mình không có lớp thì có thể mình sẽ chuẩn bị nội dung cho video hoặc podcast. Hoặc những ngày mà mình cần phải mua đồ online cho nhà mình ở Hội An, hoặc mua đồ cho bố mẹ mình ở một thành phố khác. Lớp cuối cùng buổi chiều là lúc 4 giờ đến 5 giờ. Đến 5 giờ chiều thì mình nghỉ để đi nấu ăn tối và ăn tối. Mình cũng thường nấu ăn tối khoảng 30 phút và ăn tối khoảng 30 phút. Và 6 giờ thì mình sẽ bắt đầu ca tối. Ca tối có nghĩa là thời gian làm việc buổi tối. Ca tối của mình bắt đầu từ lúc 6 giờ tối đến 8 giờ tối. Sau 8 giờ tối thì mình không dạy học, mà mình sẽ dùng thời gian để soạn các file bài học và dọn dẹp nhà. Vì sau 8 giờ tối mình không thể suy nghĩ tốt, nên mình không có lớp sau 8 giờ tối. Bình thường mình cố gắng làm xong tất cả mọi thứ trước 9 giờ hoặc 9 giờ 30 để mình có thời gian chơi với chồng mình, như là xem phim hay uống trà hoặc nghe sách nói. Bình thường thì gần đây mình thường đi ngủ lúc 10:30 đêm hoặc 11 giờ đêm. Trước khi đi ngủ thì tất nhiên mình phải dọn dẹp, rửa bát mèo, rồi xúc cát mèo, và có lẽ cho mèo uống thuốc nếu buổi trưa mình không cho mèo uống, và đánh răng. Rồi mình sẽ đi ngủ. Mình không có thói quen đi tắm buổi tối trước khi đi ngủ vì dễ bị lạnh và dễ bị ốm. Mình thường đi tắm ban ngày. Ban ngày có nghĩa là buổi sáng, buổi trưa và buổi chiều. Khi vẫn có nắng, khi vẫn có mặt trời thì chúng ta nói là ban ngày. Thì mình thường tắm ban ngày. Ban đêm là khi buổi tối và buổi đêm thì mình không tắm nữa vì dễ bị ốm. Vậy là 10:30 hoặc 11 giờ mình sẽ làm xong tất cả mọi việc và cố gắng đi ngủ để ngày hôm sau có thể dậy sớm lúc 4:30 hoặc 5 giờ 5:30. Rồi, cảm ơn mọi người đã nghe podcast này. Và mình mong là nó có ích, giúp mọi người học tiếng Việt tốt hơn, biết nhiều từ hơn. Cảm ơn mọi người và hẹn gặp lại. Bye bye.